Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi cùng 3 vị hoàng tử của Đại Hạo Hoàng Triều hợp tác thành công, Từ Dương đã ngay lập tức nhận được bảo vật mà hắn đã yêu cầu. Hiện tại chính là lúc hắn chuyên tâm để phục sinh Bạch Liên Tuyết. Lúc trước nhờ Hoàng Thiên đi điều tra tin tức về bảo địa chí âm chí khản thượng giai, hiện đã có tin tức. Một khi kết hợp với Cửu Thiên Linh Tuyển, Phạn Niên Huyền Băng và Thâm Hải Lam Tâm, đồ đệ của hắn nhất định sẽ được cứu. Thế nhưng đúng lúc này thì Tam Hoàng tử lại có việc cần hắn giúp. Vì đáp ứng điều kiện hợp tác với bọn họ nên Từ Dương tạm gác chuyện phục sinh đồ đệ sang một bên, lập tức đi đến điểm gặp mặt. Nơi đó chính là đỉnh núi Tần Long, sát biên giới Hoàng Triều Đại Hạ. Đứng ở đây có thể nhìn thấy hết toàn bộ phần phía bắc của Đại Thổ, cũng là nơi thể hiện được hết thảy khí bậc vương giả của Tam Hoàng tử. Sau gần đây quân Bắc Man đã dục dịch xâm lấn lãnh thổ phía bắc của Đại Tề, bởi vậy Tam Hoàng tử đã nhận được lệnh chuẩn bị dẫn quân chinh chiến bộ lạc Bắc Man của Bắc Vương Khủng Duệ. Phương Bắc luôn là uy hiếp lớn nhất của Hoàng Triều Đại Hạ, nơi diễn ra chiến tranh ngoại bang liên miên cũng là địa phương vô cùng cằn cỗi. Chính vì vậy, lúc này Tam Hoàng tử đã rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Trận này thắng, cái mũ Bắc Cảnh Vương sẽ được chụp ngay trên đầu hắn, giúp hắn dễ dàng thoát ra khỏi trung tâm vương quyền. Nhưng một khi thua, chỉ có thể nhận lấy hậu quả càng thêm nghiêm trọng. Bởi vậy lần này, Tam Hoàng tử gặp mặt chính là muốn mượn điều kiện hợp tác để cầu cứu Từ Dương. Nghe xong, Từ Dương đã hiểu tình cảnh lúc này của đối phương, hắn quay qua lên tiếng. Thế lực Bắc Cảnh thâm hậu vô cùng, tuyệt đối không thể khinh thường, điện hạ tính khi nào thì sẽ xuất binh? Tam Hoàng tử kiên nghị đáp. Trong vòng 7 ngày, 30 vạn đại quân chinh chiến Bắc Man. Từ Dương gật gù hiểu ý, hắn lãnh đạm trả lời, trong vòng 7 ngày, ta sẽ tận lực quét sạch đại tông phái tu luyện ở Bắc Man trải đường cho điện hạ. Lần này Từ mẫu trả lại nhân tình cho ngài, còn sau này lựa chọn như thế nào còn phải xem điện hạ có phải là chân mệnh thiên tử hay không. Tam Hoàng tử cũng không nói nhiều, hắn biết Từ Dương nói được làm được, bởi vậy liền quay qua cúi người không đầu hành lễ nói, đại ân của các hạ, ta cả đời không dám quên. Từ Dương cũng không dám nhận một lễ này, lập tức xoay người trở về Thiên Lam Tông. Lúc này, Hoàng Thiên nói cho hắn biết, lão đã tìm được nơi mà hắn yêu cầu, chính là ở biên giới nước Tề. Tại đây có một Hàn Anh Cốc, dưới đáy có một thác nước lâu năm tên là Thiên Cao Tuyền, mà dưới chân thác tồn tại một thạch động bí ẩn. Đây có lẽ là nơi thích hợp vừa vặn với yêu cầu của Từ Dương để hồi sinh Bạch Liên Tuyết. Nghe xong Từ Dương thầm mừng rỡ. Chẳng phải nơi đây rất gần với địa phương hắn sắp tới giúp Tam Hoàng tử hay sao? Rất nhanh Từ Dương đã cùng Hoàng Thiên đem theo cả Lăng Thanh Thủ đi đến đó. Trên đường đi, ba người gặp rất nhiều đạo tặc. Hiển nhiên vùng đất phía Bắc không mấy yên bình, loại người này nhăn nhản khắp nơi. Sau hành trình, bọn họ gặp ít nhất 3 đám ngoại bang quấy rối. Và với năng lực xuất chúng của cả ba, đám người kia dĩ nhiên không phải là đối thủ của bọn họ. Sau khi giải quyết xong đám đạo tặc cuối cùng, ba người dùng linh thuyền bay đến Hàn Anh Cốc để tránh phiền phức không đáng có. Rất nhanh, theo sự chỉ dẫn của Hoàng Thiên, Từ Dương đã có mặt trước một thạch động. Bên trên vách động này có dấu kiếm khí lưu lại, khiến cả ba thất kinh. Đi vào bên trong động, mọi người lập tức có cảm giác lạnh thấu xương, điều này khiến Từ Dương cảm thấy vô cùng hứng thú. Vào sâu bên trong, một thanh kiếm lớn bị phong ấn tỏa ra quang mang hấp dẫn sự chú ý của tất cả bọn họ. Trên thân kiếm 4 chữ sáng loáng hiện ra, trong mỗi chữ đều ẩn chứa đạo vận cực kỳ cường đại. Quan Vân Kiếm Ý chính là tên gọi của thanh kiếm này. Hoàng Thiên phấn khích lên tiếng, không ngờ còn có công nhân từng ở đây lưu lại truyền thừa, xem ra chuyến đi này chúng ta còn có thu hoạch ngoài ý muốn. Hoàng Thiên biết cảnh giới của Từ Dương căn bản không kém với vị cao nhân từng ở nơi này, nhưng nhìn trạng thái bây giờ của Từ Dương rõ ràng đang dung nhập kiếm ý này vào bản thân một cách bản năng. Vết tích kiếm đạo hùng vị uy nghiêm, giống như từng cơn hồng thủy tràn vào trong đầu Từ Dương, xảy ra va chạm kịch liệt với nội công tích lũy mấy vạn năm qua. Điều này giống như hai cường giả tuyệt đỉnh đang chú tâm đánh cờ. Trong lúc mơ hồ, sâu trong thức hải Từ Dương dường như có một đạo kiếm quang cực lớn đủ để phiên vân phúc vũ, khuấy động phong vân bên trong thế giới tinh thần của hắn. Từ Dương chỉ bằng vào nội công kinh người để chống lại. Trong quá trình đó, hắn cũng không ngừng thu vệ cảm ngộ từ kiếm quang này. Rất nhanh, trong mắt Từ Dương lóe lên tinh quang, khí tức cường đại cũng bộc phát ra từ cơ thể hắn, đồng thời minh văn trên đại kiếm cũng biến mất. Hoàng Thiên trợn mắt nhìn Từ Dương, tên luyện khí kỳ này quả thật là yêu nghiệt. Từ Dương cũng chỉ bất đắc dĩ, cười nói: "Ta chỉ coi kiếm ý này là đối thủ, so tài với nó một phen, không ngờ lại biến thành như này." Hoàng Thiên nghe xong cũng cạn lời, dù sao đây cũng không phải chuyện xấu. Lúc này ông mới nhớ đến chuyện chính, quay qua hỏi Từ Dương có hài lòng với nơi này không. Từ Dương gật đầu nói, rất tốt, đủ bí mật, hơn nữa bởi vì bên ngoài có thác nước ngàn năm, nhiệt độ ở đây rất thấp, thích hợp với thể chất đặc thù của Liên Tuyết. Chỉ chờ bên Tam Hoàng tử có tin tức, ta sẽ tái tạo nhục thân cho Bạch Liên Tuyết để nàng phục sinh. Đến đây thì cũng hết tập 40 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.